see waterfall. Let's go. Oh, you wanna play with this? Này có hộp không ta? Cái này cây thẻ rồ không? Cái gì đó, khoai môn. Người ta chiết xong người ta đem xuống ở dưới con sông ở dưới đó. Rồi nguyên vườn đu đủ chuối nè. Ủa, cái này đi đâu mình không biết nha. Này cây lớn nè.